Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay có nhiều bạn yêu cầu mình làm nem nướng, món ngon nổi tiếng với hương vị ăn một lần là nhớ hoài. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm nem nướng mà mình thường hay làm cho gia đình ăn. Cách này không khó, với nguyên liệu quen thuộc, chỉ cần một số lưu ý trong cách thực hiện, chúng ta dễ dàng làm ra thành phẩm nem nướng giòn, dai nhưng vẫn giữ được độ mềm mại của thịt. Nem không bị khô sau khi nướng, vị mặn ngọt vừa vặn, chấm thêm nước chấm đặc biệt, ăn cùng các loại rau ăn kèm nữa thì ngon khó cưỡng luôn. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu trước khi bắt đầu ha. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu thơm. 20g hành tím này thì mình băm nhỏ ra nha các bạn. Tỏi thì mình sử dụng nhiều gấp đôi lượng hành, tức là khoảng 40g ha. Mình cũng băm nhỏ ra luôn. Hành lá thì mình cắt nhỏ ra để chút nữa mình làm mỡ hành nha các bạn. Để làm nem nướng thì mình chuẩn bị ở đây là 3 loại thịt: thịt heo xay nhuyễn, giò sống và mỡ heo nha các bạn. Các bạn nên chọn mỡ gái, nó sẽ giòn hơn nha. Phần mỡ này sau khi rửa sạch đó, thì mình sẽ trụng sơ nha. Cho nước sôi vào nồi và cho mỡ vào trụng trong 2 phút. Không cần luộc chín nha các bạn. Mình trụng để mỡ thơm hơn và đồng thời mỡ nó săn lại cho mình dễ cắt nữa nè. Mình vớt mỡ ra cho nguội bớt rồi mình cắt ra luôn nha. Các bạn cắt hạt lựu nhỏ như thế này nè các bạn. Phần này giúp nem nướng khi ăn có độ giòn hấp dẫn và cũng góp phần làm nem không bị khô khi nướng đó. Cắt xong rồi thì mình ướp vào đây 1 muỗng canh rưỡi đường cát. Mình trộn đều lên và đem đi phơi nắng khoảng 1 tiếng. Các bạn có thể sấy lò cũng được nha. Khi thấy mỡ nó trong lại là được. Tiếp theo thì mình tiến hành ướp nem nướng nha. Cho vào 600g thịt xay nè, 350g giò sống. Có thể sử dụng toàn bộ bằng thịt xay cũng được, nhưng phải quết kỹ cho thịt thật là dẻo mới ngon nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh bột nêm, loại nào cũng được ha. 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không ăn bột ngọt thì mình không cho vào nha. 1 muỗng cà phê tiêu và thêm 1 muỗng cà phê bột tỏi cho thơm ha. Nếu các bạn không có thì mình bỏ qua cũng được ha. Thêm 1 đến 2 muỗng cà phê ớt bột paprika. Mình dùng loại này, ớt bột này không cay mà còn giúp cho món nem của mình có màu đẹp. Gia vị thơm thì gồm có tỏi băm, hành tím băm. Trộn đều cho thịt thấm gia vị. Sau đó mình sẽ bỏ vào tủ đông khoảng 1 tiếng rưỡi để thịt lạnh. Rồi mình quết thịt nó sẽ dẻo và giòn hơn nha các bạn. Mình lấy thịt từ trong tủ đông ra. Bây giờ mình cho vào máy trộn để quết cho thật là dẻo ha. Đến phần mỡ cắt hạt lựu nè. Các bạn có thể cho vô bịch zip, nhồi bằng tay cũng được. Ban đầu thì mình mở số nhỏ, mình trộn khoảng 1 phút ha. Rồi mình mở số lớn, mình trộn thêm 4 phút nữa cho thịt dẻo ha. Một lưu ý nữa là khi sử dụng thêm giò sống, các bạn nhớ gia giảm phần gia vị nêm vì trong giò sống làm sẵn, có thể đã có sẵn gia vị mặn. Và thịt đã trộn xong rồi đó các bạn. Bây giờ khối thịt trở nên rất là dẻo nè. Mình tiến hành xiên thịt thành những que nem luôn nha. Mình lấy một ít thịt nè, vo và ép dài nó ra để vừa đủ khoảng 2/3 cây que. Như vậy nè các bạn. Vừa đủ thôi, không to quá nha. Bề ngang thì bằng viên bò viên là được, còn độ dài thì tùy theo que ngắn hay dài mà các bạn xiên nha. Các bạn nên chọn mua que dẹp, nó sẽ dễ xiên hơn. Còn nếu que tròn thì các bạn nên xiên 2 que. Khi nướng thì mình dễ trở thịt hơn đó các bạn. Các bạn có thể làm nhiều và bảo quản trong tủ lạnh. Khi nào ăn thì mình lấy ra nướng cũng rất là tiện nha. Mình làm xong rồi nè. Trước khi nướng thì mình chuẩn bị hỗn hợp quết để tạo màu, gồm có 1 muỗng canh màu dầu điều và một ít ớt bột paprika. Nếu không có ớt bột thì các bạn có thể sử dụng màu dầu điều không cũng được. Bước cuối cùng thì mình nướng nem nữa là xong ha. Hôm nay nhiệt độ ngoài trời hơi se lạnh
mình ra ngoài vườn nướng than nha. Mình đốt than cháy hết, rồi mình đợi cho than nó hạ nhiệt độ một chút rồi mới nướng nha. Như vậy nem sẽ không bị cháy xém hết các bạn. Mình cho que nem lên nướng nè, trở đều. Khi nem săn mặt thì các bạn dùng cọ quết hỗn hợp tạo màu lúc nãy. Quét đều lên và vừa đủ thôi để hỗn hợp nó vừa thấm mà không bị chảy xuống dưới quá nhiều ha. Và chúng ta tiếp tục nướng, trở đều cho đến khi nó lên màu ưng ý nha. Nem nó vàng đều như vậy là được rồi nè các bạn. Thơm quá là thơm luôn. Các bạn nhớ lăn đều que nem với độ nóng vừa của than thì nem sẽ chín từ từ rất là ngon. Đừng để than nóng quá, nem nó chưa kịp chín thì nó đã bị cháy rồi. Nên kỹ thuật nướng cũng rất quan trọng đó nha. Hoặc các bạn có thể nướng trong nồi chiên không dầu cho tiện, nhưng lửa than luôn thơm và hấp dẫn hơn rất là nhiều. Nếu không có thời gian nữa thì các bạn có thể chiên áp chảo cũng ngon lắm các bạn. Mùi thơm hấp dẫn quá các bạn ơi. Nướng xong hết rồi mình chuẩn bị làm nước chấm và dùng nem nha. Nước chấm là phần phụ nhưng khá quan trọng, tạo nên hương vị đặc trưng của món này đó. Đây là thành phần nguyên liệu để làm nước chấm nem nướng. Mình mời các bạn tham khảo qua nha. Muốn nem nướng ngon phải có nước chấm đúng điệu nha các bạn. Đun nóng nồi nè. Mình cho vào 1 muỗng canh dầu. Rồi đến 1 muỗng canh hành tím vào phi lên cho thơm. Kế tiếp mình cho thịt vào xào. Đảo đều trong 2 phút. Kế đến mình cho tôm vào xào. Nếu muốn ngon hơn thì các bạn cho thêm gan heo vào chung. Mình chỉ sử dụng thịt xay và tôm thôi các bạn. Và mình nêm vào đây hạt nêm, đường, nước mắm, mỗi thứ 1 muỗng canh. Tiếp tục là 1 muỗng canh tương hột và 1 muỗng canh bơ đậu phộng. Các bạn có thể thay thế bằng đậu phộng rang cũng được. Thêm 1 muỗng canh dầu màu điều để tạo màu cho nước chấm. Nửa muỗng cà phê tiêu. 2 muỗng canh tương ngọt, tương ăn phở đó các bạn. Rồi đến 250ml nước. Các bạn có thể đong một chén đầy đó nha các bạn. Trộn đều lên và thử lại theo khẩu vị gia đình ha. Nước chấm này thì độ mặn phải vừa phải và hơi ngọt một chút nha. Xong rồi mình chờ nguội một chút rồi mình cho tất cả vào cối để xay mịn hỗn hợp. Xay xong rồi mình đổ hỗn hợp trở lại nồi. Khuấy đều lên. Mình hòa tan 2 muỗng canh bột nếp với 3 muỗng canh nước. Khuấy đều lên. Cuối cùng thì mình cho bột nếp đã hòa tan. Khuấy đều cho hỗn hợp nó sền sệt là được nha. Rồi tắt bếp. Mình đun nóng dầu và đổ vào hành để làm dầu hành ăn kèm với bánh hỏi hoặc bún nha các bạn. Mình múc nước chấm ra chén, cho thêm chút ớt băm và chút đậu phộng rang. Còn đây là nem nướng vừa mới nướng xong, bóng bẩy và thơm quá các bạn, hấp dẫn chưa nè? Mình rút xiên que ra và bày ra đĩa cùng các loại rau và bún ăn kèm với nước chấm đặc biệt nữa nha. Các bạn xem đã đủ chưa, còn thiếu gì không nè? Mình cắt dọc ra cho dễ cuốn nha. Các bạn xem bên trong nè, thịt giòn, dai, xen kẽ mỡ. Phần mỡ này giúp thịt không bị khô và còn thơm và giòn hơn rất là nhiều đó các bạn. Mình cuốn nem nướng cùng bánh tráng và rau sống. Nem nướng được ăn kèm với rau sống đủ loại nè. Cuốn thêm một ít đồ chua. Chấm với nước chấm này nha các bạn. Thêm đậu phộng rang và ớt nữa cho hấp dẫn nè. Nem thơm nước,
mềm, dai, hơi giòn và béo béo của mỡ rất là hấp dẫn. Đặc biệt là không bị khô khi nướng nhờ thành phần mỡ bên trong đó các bạn. Chấm cùng hỗn hợp nước chấm, vị ngọt của tôm, thịt hòa quyện cùng mùi thơm của tương, béo của bơ đậu phộng nữa, ngon lắm luôn. Nước chấm này có thể chấm nhiều mà không bị mặn, như vậy mới chuẩn vị nha các bạn. Các bạn có thể ăn nem nướng cùng với bánh hỏi và chấm nước mắm chua ngọt cũng rất là ngon và hợp. Chúc các bạn thành công để có thêm món ăn ngon miệng vào dịp cuối tuần này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.